Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình và mình là Phạm Tăng Cường. Ngày hôm nay mình đang có mặt ở tại Thánh địa Mỹ Sơn, mình mới vừa mua vé và giá vé vào cổng ở đây là 100.000. Thánh địa Mỹ Sơn thuộc xã Di Phú, huyện Di Xuyên, tỉnh Quảng Nam, cách Đà Nẵng 70 cây số và Hội An 40 cây, rất thuận tiện cho hành trình khám phá di sản miền Trung. Mỹ Sơn được xây dựng từ thế kỷ thứ tư dưới thời vua Bhadravaman của vương quốc Champa. Đây là nơi người Chăm thờ thần Shiva, vị thần tối cao trong Ấn Độ giáo, và cũng là nơi tổ chức những nghi lễ quan trọng của các vị vua suốt gần 9 thế kỷ. Quần thể Mỹ Sơn gồm hơn 70 đền tháp, hiện còn khoảng 20 công trình còn lại tương đối nguyên vẹn. Xây dựng hoàn toàn bằng gạch nung đỏ mà cho đến nay kỹ thuật gắn kết vẫn còn là điều bí ẩn. Kiến trúc nơi đây chịu ảnh hưởng đậm nét của Ấn Độ giáo, thể hiện qua hình khối tháp, tượng thần và hoa văn chạm khắc tinh xảo trên gạch đá, phản ánh sự tài hoa của nghệ nhân Chăm. Năm 1898, Thánh địa Mỹ Sơn được nhà khảo cổ người Pháp tên là Camille Paris phát hiện và công bố ra thế giới. Từ đó, nơi đây trở thành đối tượng nghiên cứu quan trọng về văn hóa Champa. Đến năm 1999, UNESCO đã công nhận Mỹ Sơn là di sản văn hóa thế giới bởi giá trị đặc biệt về lịch sử, nghệ thuật và kiến trúc. Ngày nay, Mỹ Sơn không chỉ là chứng nhân lịch sử của vương quốc Champa huy hoàng một thuở, mà còn là điểm đến hấp dẫn đối với du khách trong và ngoài nước. Khi đặt chân tới đây, bạn sẽ cảm nhận được sự linh thiêng trầm mặc của những đền tháp cổ kính, lắng nghe câu chuyện về một nền văn minh rực rỡ từng tồn tại trên dãy đất miền Trung Việt Nam. Và nếu có ai đó hỏi mình rằng quê mình ở đâu thì mình xin tự hào trả lời rằng quê mình ở Quảng Nam, nơi có hai khu di tích lịch sử được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới, đó là tháp Mỹ Sơn và phố cổ Hội An. Và trước khi bắt đầu vlog ngày hôm nay, mời các bạn ấn nút like và đăng ký kênh để cùng mình khám phá những chuyến đi và tìm hiểu thêm những câu chuyện lịch sử đầy thú vị nhé. Sau khi đi mua vé vào cổng thì mình sẽ đi tới khu nhà chờ, và tại đây mình sẽ có những cái chiếc xe điện sẽ đưa mình đi vào trong. We also have some girls like that. We call them Apsara. Yes. At the last performance, you can see some. Lúc nãy thì mình đi trên cùng một cái chuyến xe với những người khách nước ngoài, thì có cái bạn hướng dẫn viên thì bạn nói tiếng Anh, thì lúc nãy mình cũng có đứng mình nghe ké. Thì 9:45 sẽ có một cái show là show múa Chăm ấy. Thì bây giờ là 9:30 thì mình sẽ đi bộ một lúc nữa thì sẽ tới cái khu kia, mình sẽ quay cho các bạn xem những cái điệu múa Chăm. Lúc nãy mình vừa mới quay một cái đoạn ngắn, những cái người đó người ta đang hát bài chòi. Tại sao gọi là bài chòi? Tại vì người hát, người ta chơi những cái thẻ bài, đó là một cái trò chơi dân gian và hát trong một cái chòi nên gọi là bài chòi. Thì bài chòi đã có từ rất là lâu, nó nổi tiếng giống như là đờn ca tài tử, quan họ Bắc Ninh hay là nhã nhạc cung đình Huế. Và đây là một cái di sản văn hóa phi vật thể ở tại tỉnh Quảng Nam. Thời tiết hôm nay ở tại Quảng Nam thì thuộc về thời tiết mùa hè. Thì buổi tối và sáng sớm thường có mưa, nhưng mà ban ngày thì trời rất là nắng. Bạn thấy ánh nắng chiếu vô, trời rất là trong xanh. Vô đây thì có cây cối thì làm mình nó đỡ nóng và cảm thấy mát mẻ hơn. Sau khi đi bộ khoảng là tầm 10 phút thì bây giờ mình đã tới được cái khu vực biểu diễn cái điệu múa gọi là Apsara của người Champa. Thì bây giờ là 9:40 thì còn khoảng 5 phút nữa thì cái show múa này sẽ bắt đầu. Vừa rồi mình đã xem xong những cái điệu múa Chăm ở tại khu Thánh địa Mỹ Sơn. Thì mình nhận xét là người ta đã tập luyện rất là công phu và rất là kỹ càng. Tại vì một ngày người ta múa cũng phải là 4-5 show như thế này. Thì trăm hai không bằng tay quen, thì cứ múa lặp đi lặp lại nhiều lần thì cái động tác nó sẽ thành thục và đẹp mắt. Về phần âm nhạc thì
khá là ok. Mình lần đầu tiên mình nghe được những cái bài nhạc của người Chăm xưa, những người Khmer đấy, thì rất là hay. Và bây giờ mình sẽ tiến về cái khu thánh địa chính. Thì các bạn thấy này, từng dòng người ta đi rất là đông. Tại vì hôm nay mình đi vào chủ nhật thì nó sẽ đông hơn ngày bình thường. Và đa số những cái du khách tới đây đa số là người nước ngoài hết. Hình như là có mỗi một mình là người Việt Nam thôi. Bây giờ hình như là giờ cao điểm đang rất là nhiều người vô người ta tham quan, thì mình chờ một lúc nữa người ta rút bớt đi thì mình vô mình quay chi tiết lại cho các bạn xem nó rõ ràng và nó đẹp hơn. Thì cái thánh địa tháp Mỹ Sơn này là do một cái nhóm là khảo cổ học người Pháp người ta khám phá ra vào cuối thế kỷ thứ 19. Thì người ta mất đâu đó 10 mấy 20 năm để người ta khám phá ra toàn bộ được cái khu thánh địa này, và nó rộng đâu đó là mấy hecta luôn, thì mình không nhớ chính xác, nên người ta chia ra những cái nhóm nhỏ, ví dụ như A, B, C, D, và A phải, B phải, C phải, D phải, rất là nhiều. Thì thường những cái người mà làm hướng dẫn viên trong này thì người ta sẽ nhớ chính xác hơn mình, thì mình đi thì mình chỉ đọc lướt qua thôi. Hiện tại trời rất là nắng nên mọi người cũng kiểu như đi ra đây chụp hình hoặc là quay phim một xíu người ta vô, chứ người ta cũng sợ nắng lắm. Thì mình sẽ quay cho các bạn xem nhé. Đây là một cái tháp Chăm xưa, thì người ta sợ nó sụp nên người ta làm những cái giá đỡ này để cho nó khỏi sụp xuống. Thì mình không nên đi vào trong này nhé, đi vào trong này rất là nguy hiểm, nó sụp xuống là không biết đường mà sao. Thì ở đây người ta có cái mã QR, thì các bạn có thể quét cái mã này để nghe những cái câu chuyện người ta kể về đây. Thì trên những cái bờ tường ấy thì người ta có những cái tượng những cái người phụ nữ Chăm này, và các bạn thấy những cái rãnh gạch này không? Đây. Bây giờ cái bí quyết mà để người ta xây dựng những cái tòa tháp này á, là cũng là một cái bí ẩn. Người ta không biết là người Chăm đã dùng cái chất gì để kết dính những cái viên gạch như thế này. Nên các bạn nhìn kỹ vào đây này, thì mình không thấy một cái vạch hay là cái vữa hồ gì hết. Gạch Chăm cũng là một cái loại gạch rất là nổi tiếng ở tại Việt Nam. Thì trước đây mình xem TV về một bộ phim tài liệu, thì có một cái anh đó, ảnh đang trên đường là khám phá cái cách làm gạch của người Chăm. Thì ảnh nói là người Chăm người ta làm xây dựng như thế này ấy, là không cần hồ vữa gì hết. Tại vì ngay từ cái ban đầu trong những viên gạch này ấy, là người ta đã bỏ những cái chất phụ gia gì đó, và khi hai viên gạch chà sát với nhau, có cái nước vào, người ta đổ nước vào chà sát hai viên gạch thì nó đã kết dính với nhau rồi. Do trải qua một thời gian rất là dài, và cũng một phần là vì chiến tranh và bom đạn, nên những di tích ở đây thì thường là không có còn nguyên vẹn. Ngày hôm nay thì người ta đang cố là phục dựng lại những cái di tích ngày xưa, nhưng mà mình thấy là vẫn còn kiểu hoang sơ lắm, chưa có được hoàn thiện. Như chúng ta đã biết, vào năm 938 thì Ngô Quyền đánh bại quân Nam Hán và kết thúc 1000 năm nô lệ Bắc thuộc, giành lại độc lập đầu tiên cho nước Việt Nam. Thì trước đó vào thời Bắc thuộc thì Việt Nam được chia thành các quận như Cửu Chân và Giao Chỉ. Thì vùng đất mà Chiêm Thành ngày hôm nay mình đang đứng đây thì được gọi là quận Lâm Ấp. Thì Lâm Ấp là tiền thân của đất nước Chiêm Thành và có kinh đô đặt tại Tra Kiệu. Thì Lâm Ấp đã giành được độc lập sớm hơn Việt Nam rất là lâu. Đó là vào thế kỷ thứ 2, bắt đầu một cái chế độ vương quyền mới. Trong đây có một cái dòng suối này, một cái con kênh nhỏ thôi, có cái cầu đá bắc qua.
眼神都没有变啊，这 Đây là cái điểm tham quan thứ hai trong thánh địa Mỹ Sơn. Thì mình thấy gạch trong này vẫn còn đỏ, nó có vẻ là mới hơn cái khu ở ngoài kia. Thì hiện tại mình đang đứng tại ở trong một cái ngôi đền của người Chăm ngày xưa. Thì mình không được vào trong cái khu vực này nên mình chỉ đứng ngồi thôi. Thì một điều đặc biệt là khi mình sờ tay vào trong những cái viên gạch Chăm này, mặc dù ánh nắng nó chiếu vào nhưng mà mình sờ vào nó cũng rất là mát. Và không hiểu tại sao người ta cố tình hay sao mà lại có những cái dấu tréo đánh dấu ở trên này. Mình không hiểu là ai làm. Gạch này khá là mới này, nhìn rất là đỏ, giống như người ta mới vừa xây lại. Như mình nói lúc nãy thì cái công nghệ xây cất của người Chăm ấy, thì chúng ta sẽ không thấy những cái vạch vữa, vạch hồ ở giữa những cái lớp gạch. Những cái đền như thế này là nơi kết nối tâm linh giữa các vị vua Chiêm Thành với đấng thần linh ở trên trời, nên rất là linh thiêng, nên mới có tên là Thánh địa Mỹ Sơn. Khu bên này thì mình thấy còn khá mới và rất là hoàn hảo, nên đa số mọi người thường thích tới đây để chụp hình này, rất là đẹp. Trên những cái bức tường gạch thì có rong rêu phủ lên nhé, nhìn rất là hồi cổ ha. Nhìn như thế này mình cứ tưởng như một đống gạch là xếp chồng lên nhau và nó sẽ đổ ngã khi nào không biết, nhưng mà thực tế là nó rất là chắc chắn nè. Mình xô thử nó không có đổ. Người ta làm hai viên gạch với nhau, làm sao đó mà nó dính lại với nhau như thế này nè. Lắc nó không đi luôn. Gạch nó có thể bể nhưng mà về cái độ dính giữa hai viên nó rất là chắc. Nhìn những cái bức tường ở trong này là khá là hoàn hảo, người ta làm rất là đẹp. Cái nền gạch dưới này nè, mình thấy rất là trơn á, đi không khéo là nó sẽ dễ trượt ngã. It's very slippery. Yeah. Nhắc tới lịch sử của Chăm Ba thì chúng ta phải nhắc tới công chúa Huyền Trân. Thì vào năm 1301, khi đó vua Trần Nhân Tông nhường ngôi cho con trai là vua Trần Anh Tông, thì ông lên ngôi Thái Thượng Hoàng và bắt đầu đi chu du thiên hạ. Trong một lần ông đi tới đất nước Chiêm Thành và được vua Chế Măng tiếp đãi rất là trọng thị trong vòng là 9 tháng trời. Thì khi trở về Đại Việt, ông hứa với vua Chế Măng là sẽ gả con gái của mình cho nhà vua. Thì vua Chế Măng cứ đợi mãi mà không thấy Thái Thượng Hoàng Trần Nhân Tông nói năng gì, thì ông mới bèn cho sứ giả đi sang để cầu hôn công chúa. Nhưng mà vua nhà mình thì cứ lằng lửa mãi, không có chịu gả con. Thì vua Chế Măng đành dâng hai châu, gọi là châu Ô và châu Lý, tức là vùng Quảng Bình và Quảng Trị ngày nay, cho Đại Việt. Thì vua Trần Nhân Tông mới đồng ý gả Huyền Trân công chúa, tức là em gái của vua Trần Anh Tông, cho vua Chế Măng mang về làm vợ. Thì khi mà Huyền Trân công chúa ở với vua được khoảng 11 tháng thì công chúa hạ sinh một cái hoàng tử tên là Chế Đa Đa. Sau khi ở với nhau được khoảng 11 tháng thì chả may vua Chế Măng qua đời. Khi đó Huyền Trân công chúa phải tủng táng theo vua. Nghe tin như thế thì Thái Thượng Hoàng Trần Nhân Tông mới ra lệnh cho một vị đại thần tên là Trần Khắc Trung phải mang được Huyền Trân công chúa trở về Đại Việt. Thì Trần Khắc Trung đã cướp được Huyền Trân công chúa, bỏ lên thuyền và dông ra biển khơi. Nhưng mà không biết là hai người tặc té như thế nào đó, đi tới nguyên một năm trời mới trở về Đại Việt. Thì rất là nhiều tin đồn không hay cho Trần Khắc Trung khi đó, nói rằng ông và Huyền Trân công chúa có tư tình nên mới đi lâu như thế. Thì nếu chúng ta xét tuổi của Huyền Trân công chúa thì vào năm 1309 là khi mà bà gả cho vua Chế Măng thì lúc đó mới là 20 tuổi. Và khi mà Trần Khắc Trung mang Huyền Trân công chúa trở về Đại Việt thì ông Trần Khắc Trung đã
hơn 60 rồi, nên cái chuyện tư tình giữa Trần Khắc Trung và Huyền Trân công chúa là hầu như là không xảy ra. Ở trong này rất là nhiều cây cối nên rất là mát. Thì ở đây có một khu người ta đang quay lưới xanh lại nè. Thì trong này có lẽ như đang có một cái khu di tích mới, người ta đang khai thác hay là đang tu sửa lại gì đó. Phía bên này thì có một cái hồ sen, nhưng mà mùa này thì sen nó tàn hết rồi. Các lá sen hầu như nó đã héo rồi, không còn sen nữa. Nhắc tới lịch sử của Champa và Đại Việt thì chúng ta không thể không nhắc tới một vị vua rất là dũng mãnh, có tên là Chế Bồng Nga. Ông là vị vua thứ 12 của Vương quốc Chiêm Thành và đã 12 lần tấn công Đại Việt. Trong đó có những lần ông tấn công thẳng vào kinh thành Thăng Long, làm cho vua quan nhà Trần phải bỏ chạy. Vua Chế Bồng Nga là đời vua sau đời vua Chế Măng, và ông tấn công Đại Việt với mục tiêu là lấy lại hai châu Ô và châu Lý. Và tên của ông được xuất hiện trong một bài hát rất là nổi tiếng, đó là Hận Đồ Bàng. Thì Đồ Bàng ở đâu? Đồ Bàng là kinh đô của Vương quốc Chiêm Thành, ở tại xã An Nhân, tỉnh Bình Định. Sau khoảng chừng 2 tiếng tham quan trong khu vực thánh địa Mỹ Sơn, thì qua vlog ngày hôm nay mình hy vọng đã mang được một chút gì đó thông tin tới cho các bạn. Nếu các bạn còn những cái thông tin nào khác muốn bổ sung thêm thì xin hãy để lại dưới phần comment. Và bây giờ mình sẽ mời các bạn đi ăn một cái món đặc sản của người Quảng Nam, đó là mì Quảng. Lúc nãy thì mình định ghé ăn mì Quảng để review cho các bạn xem, nhưng mà cái quán ở gần cái chỗ tháp Mỹ Sơn thì mình thấy nó hơi vắng khách và mình nghĩ nó không ngon, nên mình có một cái lựa chọn khác, đó là cái món bún tái ở Cầu Móng. Mình đang ngồi trong quán này, quán là Bia Thui Bảy Lép, một cái quán có cái tên là Bảy Lép, nghe rất là buồn cười nhưng mà nó lại rất là nổi tiếng, vì là cái nguồn gốc và xuất xứ của món bia thui là bắt đầu từ cái quán này. Bây giờ mình sẽ review cái bún tái cho các bạn xem. Đó. Ok. Đây là mình nặn chanh vào nhé. Nè, người ta có cho một cái đĩa mà ớt chanh đó. Bạn nào muốn ăn cay thì thường là người ta cầm trái ớt này người ta cắn vô luôn. Đó, rất là cay. Đây là cái thịt bò nhé. Thịt bò thì ở đây gọi là bê đấy. Bê tức là con của con bò, là người ta trụng sơ qua nước sôi để cho nó tái, nó chín tái thôi chứ không phải chín hẳn. Cái nước này là cái nước người ta nấu bún đây, và bún người ta rắc tí hành ngò lên phía trên, rất là đơn giản ha. Rất là thơm. Cái nước này gọi là nước xương sáo, tức là nước người ta khi người ta thui một con bê ra ấy, thì người ta lóc cái thịt ra để người ta sắc lát, người ta xách ra để mình có thể cuốn bánh tráng. Rồi cái xương đó người ta bỏ vô một cái nồi nước sôi và người ta hầm ra cái nước cốt này, gọi là nước xương sáo. Tuyệt vời. Ngon quá. Cái bún sáo ở đây á, là có một mùi vị là mình đảm bảo là không bao giờ có một cái món bún khác mà có một cái vị tương tự. Nó rất là thơm mùi hành, mùi xương. Người ta có cái bí quyết nấu như thế nào đó để cho cái nước xương nó ra, nó không có bị hôi, mà mình ăn lại rất là thơm. Quá đã. Người ta còn bỏ cả hành củ nữa nè, người ta sắc lát ra đó cho nó thơm nước ha.
Thực ra cái món bún sáo này là mình ăn từ lúc nhỏ kia, nên khi bây giờ mình ăn lại nó rất là hoài niệm. Thì khi bé là mình hay đi mua cho bà nội cái tô bún, thì mình hay xách cái comment thì mình lên quán 7 Lép hoặc là qua quán 10 năm Hăng phía đối diện luôn. Hai quán cũng rất là nổi tiếng, cũng đều ngon như nhau. Thì mình đưa cái comment ấy thì người ta đổ nước sôi, đổ nước sáo này vô trong cái comment ấy, rồi người ta đổ nước thịt, đổ thịt bò vô, người ta đánh quậy lên cho nó chín tái, rồi người ta đổ thêm nước sôi vô nữa, rồi mình xách về đó. Mình nhớ đó là cái kỷ niệm mình đi mua bún, mua sáo cho bà nội. Mình đã ăn xong cái tô bún tái ở tại quán 7 Lép. Thì cái quán này nó nằm trên trục đường quốc lộ 1A. Nếu các bạn đi từ Đà Nẵng mà đi Tháp Mỹ Sơn chơi ấy, thì chắc chắn sẽ đi ngang qua quán này. Thì các bạn sẽ có thể vô đây thử rất là nhiều món, ví dụ như bún xương hoặc là bún tái hoặc là thịt bò tái nữa. Thì có một dịp nào đó mình sẽ review tiếp thịt bò tái ở quán này cho các bạn xem nhé. Thì lúc nãy thì mình ngồi đây thì có một cái cô của B, một cái khay bánh sushi lại của mời đó, đồ ăn dân tặng miệng nên mình mua luôn chục cái. Thì chục cái này là 30.000, tức là khoảng là 3.000 một cái. Ok, đây là bánh gọi là bánh sushi. Nó là cái từ này là nói trại lại cái từ là bánh phu thê. Thì cái bánh này là thường được bày biện trong đám giỗ hoặc là đám cưới ở tại quê mình rất là nhiều. Đây. Đó. Người ta làm cái hộp đẹp không? Hộp này bằng lá dừa ha. Đây, mở ra nè. Bánh nó màu vàng, ở bên trong thì người ta có là nhân dừa. Có nhân dừa và đậu xanh nè. Mình rất là thích ăn bánh này, nó ngọt vừa phải, không có quá ngọt. Nó có dừa bên trong nên nhai nó sực sực. Ăn trắng miệng rất là ngon. Vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tham quan thánh địa Mỹ Sơn cũng như thưởng thức một tô bún tái rất là thơm ngon tại quán Bia Thui 7 Lép. Cảm ơn các bạn đã xem vlog tới đây. Hãy nhớ bấm like và ấn nút đăng ký kênh. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo.